Đúng rồi, bởi vậy anh thấy rồi anh mới kêu em đừng có ấy, là anh biết là dốc rồi, không bao giờ em kìm nổi cái dốc 4 nghiêng. Thắng đây anh. Không cần, anh thắng, anh thắng đi. Xuống với em cũng vậy à. Em cứ lên bụng còn đi, anh được rồi. Anh dẫn ve vô thì nó dẫn ấy rồi, xéo vô được rồi. Thôi được rồi, bốn đừng rồi. Chống xuống đi, cái xe nó ngã, không giờ nó ngã nữa đâu. Rồi ok. Rồi anh để nguyên vậy đi. Mới vừa nói xong. Mới vừa nói không có bao giờ ngã đâu, cứng lắm, cứng như con quỷ đúng không? Cứng như quỷ. Cứng như quỷ rồi ha. Tắt đèn. Tắt máy. Tắt máy. Ừ. Cứng như quỷ. Chưa, đè xuống trước anh. Rồi, bánh xuống nó trống rồi đó. Cứng như quỷ. Rồi lỡ rồi đẩy tới là vòng xuống luôn đi, rồi bắt đầu chụp hình ấy luôn. Cho anh ơi. Đẩy tới luôn. Hết cái đứt rồi. Không. Dẹp mà. Ba chiếc luôn ha. Bây giờ chạy xuống xong vòng lên đậu nó gọn hơn. Quay xuống ve làm chi, đẩy tới đi. Ý em sao toàn? Ý anh hai là muốn ve về. Trời ơi, đụng về cho nó cực, nó nặng không? Buông con. Ta vòng xuống về ta ngã ba, ta đi cho nó dễ. Trời ơi, vậy thiệt tức chứ. Mới có nhẹ mà xử lý. Đó, thở đó. Thấy lụp chụp không? Ta vòng xuống vậy ta lên ta đậu nó theo ý không chịu. Vui quá. Này là tự mình làm mình mệt nè. Vui quá. Quẹo vô. Quẹo trái vô. À, tọt vô giữa kia đúng không? Rồi xe em của em chạy lên luôn. Lên sao thấy được cái bảng đó. Đứng vậy chụp mới thấy hết chứ. Cái ngã ba kìa nó chỉ cái mũi cho y. Móc vô. Đó. Lụp chụp quá, ấy cái gì giờ tùm lum á. Anh nếu cái gì tùm lum hết. Gì mất đợi hai chạy lên hai. Vậy luôn hả? Đó xe tao lên này kìa. Quẹo vô đi cho nó vô, quẹo nó đứng. Thôi, đừng làm vậy, quẹo vô. Quẹo vô một lên thôi, quẹo vô hết đây. Chừng nào vô sân bay chỗ nào trống thì mình chơi được, còn này mình vậy ta lên báo á. Vừa. Sát vô miếng nữa đi. Rồi. Đó, chào nhau vui vẻ rồi ha. Hai vợ chồng cười ha.